Hello there, you're tuning into our weekly segment of Culture Mosaic. This week we have lots of exciting cultural news in store for you. Today's journey will take us to discover a daily habit close to the hearts of many Vietnamese, and that is surrounding the traditional family meal. In our On the Mic, our reporter sits down with the founder of the recently debuted Symphony Orchestra with their recent concert to promote traditional ethnic music of Vietnam. Later on, our Connecting Cultures discovers the art of cardistry and how youths are using cards as a medium of expression. The culture of traditional family meal, the beauty of Vietnamese culture. Vietnamese ethnic music showcased by orchestra. And later on, a look into the world of cardistry. During the development of society, family plays an important role in maintaining cultural values, which include traditional customs and etiquette passed down across generations. In cultural terms, family culture is a part of Vietnamese culture, contributing to the uniqueness of the way Vietnamese people live. Vietnamese lifestyle in terms of eating customs and habits is perhaps best represented by traditional Vietnamese family meals. Today in our Culture and Lifestyle, we're going to take you to further explore the miniature cultural space of Vietnamese society, depicted through family meal culture, where Vietnamese flavors are well preserved and Vietnamese personalities are shaped. The image of a family gathering for a meal is one of the most outstanding symbols of Vietnamese culture. Wherever Vietnamese people go or whatever they do, they will never separate from their home. That is the message delivered through family mealtimes like this. Common Vietnamese traditional meal might only consist of a few pieces of braised caramelized fish, some Vietnamese pickles, a plate of boiled morning glory, and a bowl of vegetable broth. But these simple dishes all carry the purest flavors of nature and the motherland. Born to a rice-based agricultural country, Vietnamese people are used to utilizing all natural resources to make their meals. Rice is a must in traditional Vietnamese meals. Cơm tẻ là mẹ ruột, tức là người ta ăn nó trở thành trong gen. Tức là nếu mà thiếu cơm thì thấy đói, kể cả ăn rất nhiều thứ khác cũng vẫn thấy đói. Thế thì do là trong cái bụng nó quen cái chất cơm rồi. Nhiều khi ăn cơm không thì ăn cơm với muối, nhưng ăn đủ 3 bát thì nó đủ dinh dưỡng. Vegetables is the second only to rice. People can cook veggies in different ways or eat them raw. Sour pickled veggies, herbs or spices used for flavoring or garnishing are eaten raw. They are very helpful in adding more colors and flavors to the humble daily meals. This eating customs is also called ăn ghém or eating fresh, a unique feature that makes Vietnamese cuisine stand out among others. In addition to rice and veggies, Vietnamese eat meat and seafood. Seas, rivers, and lakes abound in Vietnam, so the Vietnamese prefer seafood, especially fish. Perhaps fish sauce was born because of this. Cái đồng ruộng Việt Nam ấy là ngày trước là ao đầm ao hồ rất nhiều. Người Việt Nam thì có thể nói là cái thực phẩm về mặt thịt là rất là ít. Thịt là chỉ có ăn là ngày Tết, ngày giỗ thôi. Nhưng mà cá, tôm ở ngoài đồng thì rất là nhiều. Và đó là một cái nguồn săn bắt tự do. Tôm cá người ta bắt được nhiều thì người ta làm mắm. Thì đấy là những cái tập tục cơ bản và cái phong cách ăn uống của người Việt hết sức là đơn giản, tối thiểu. Đầu tiên là chúng ta chấm bằng tương, tức là làm cho một thứ thực vật nó lên pen để chấm. Nhưng về sau thì chúng ta chấm bằng thủy sản, tức là nhiều khi người ta bắt những con cua, con cáy, người ta làm nước cáy. Về sau do giao lưu tiếp xúc với văn hóa của người Chăm thì người Việt bắt đầu biết muối cá và làm nước mắm. Và cho đến thế kỷ 18, 19, 20 thì nước mắm là thức chấm phổ biến của người Việt. Traditionally, people put their food tray on a mat on the floor. In the middle of the tray is a bowl of fish sauce. Bát nước chấm bao giờ cũng là để giữa mâm và mọi người cùng ăn cùng chấm.
Và có những nhà nghiên cứu gọi đấy là cái bát nước chấm cộng cảm hay là mâm cơm cộng cảm. Trong khi đó thì ở phương Tây, chẳng hạn như nước Pháp hay một số nước ấy, là người ta ăn theo suất. Dishes on the tray are displayed in a way that is harmonious and pleasing to the eye. Moreover, the cook must know how to prepare the food on each plate so that it looks delicious and inviting. Family meals are not only to fill empty stomachs, but also to enjoy a combination of colors and various tastes. Vietnamese meal etiquette is known for its communal features. People sit in a circle and eat from one tray. In this way, everyone knows each other's eating habits. This is also a chance for elders to teach younger generations. Trong cái bữa cơm, ông bà, bố mẹ có thể nhắc nhở con cháu trong ngày có những cái việc làm chưa được đúng với phong tục tập quán của gia đình, của hàng xóm, để các cháu, các con điều chỉnh lại hành vi của mình. In a traditional family meal, each member understands the meaning of sharing, respect, and responsibility toward others. Việc đầu tiên mọi người khi ngồi xuống mâm phải biết là mình thứ bậc của mình mình ngồi ở đâu, chọn vị trí ngồi đúng. Hai nữa là thể hiện từ cái phong thái, động thái của mình phải trân trọng người trên như thế nào. Từ việc là nếu mình là người nhỏ nhất trong mâm, mình phải biết là mình phải làm cái động tác là so đũa và mời mọi người vào ăn. Anh em mình cũng được bố mẹ dạy là trước khi vào mâm cơm thì mình phải mời ông bà này, mời bố mẹ, mời anh chị. Sau đó thì mình mới dùng cơm. Trong cái ăn cơm thì mình cũng phải nhìn mọi người và mình có thể gắp thức ăn để mời ông bà, bố mẹ. Ăn xong thì mình cũng phải xin phép. After a day of hard work, the whole family comes home and gathers around dining tray. The value of this custom is not the number of delicious dishes, but the atmosphere of their reunion. It is a chance for family to enjoy a few moments of peace amidst their busy lives. Các thành viên trong gia đình được chia sẻ với nhau công việc trong ngày, thế rồi chia sẻ cả những niềm vui, chia sẻ cả những cái áp lực, những cái khó khăn, rồi từ đó mọi người tham gia góp ý cho nhau, hỗ trợ cho nhau trong cái công việc. Theo tôi nghĩ bữa cơm truyền thống của gia đình nó là hồn cốt của dân tộc Việt Nam. Fancy dishes are not necessary. A simple family meal contains all the blessing of heaven and earth. It is golden rice harvested by farmers in the field. It is fish sauce filled with the flavor of the sea. Above all, it is the sweet moments of happy gatherings, which evoke the purest, most honest and deepest feelings among family members. Ordinary eggshells, such as those of chicken egg, duck egg, or ostrich egg, can be turned into pretty souvenirs and decorations thanks to the meticulous and skillful hands of the artisans. This art, called eggshell engraving, is the combination of patterns, layers, and light. Let's take a look at some of the unique eggshell engravings in this week's edition of Culture and Lifestyle. Eggshell engraving is the work of great detail, care and precision. Workers and artisans must pay attention at every step of the process, since eggshell is a very fragile material. In order to make beautiful engravings, eggshells must be carefully selected. Eggshells that are suitable for engraving are duck eggs or ostrich eggs. Khi mà lựa chọn vỏ trứng thì cái quan trọng nhất là không bị nứt. Bởi vì là trong quá trình khắc mà chỉ cần quả trứng có một vết nứt nhỏ thôi thì nó sẽ làm cái vỏ trứng nó rung và nó nứt dần nó thành những cái vết dạn to hơn. Thứ hai là không có những cái mảng bám dị vật, ví dụ như những cái miếng
vỏ trứng nó xù xì quá. Cái việc màu đều hay không đều nó cũng không quan trọng lắm, bởi vì khi mình làm thì mình sẽ mài cái bề mặt của nó đi để nó thành một cái màu trắng. The eggs, after being drained, are rinsed with clean water or warm water mixed with salt. No chemicals are used to clean the eggshells since chemicals can cause abrasion. Cleaning both the inside and outside of the egg is important for preventing mold. Once the eggshell is prepared, the artisans and workers uses a pencil to sketch the pattern. Sketching requires careful calculations. After the outline, the first drilling takes place. Engraving drill bits are as varied as a painter's brushes. There are about 300 types of drill bits for different kinds of eggshells. If the carvings are too concentrated, the eggshells becomes weak and easy to break, so the artisans must drill evenly across the surface. Thời gian đầu khi mà mình bắt đầu theo cái nghệ thuật điêu khắc trứng này thì là cái việc mà khoan lỡ tay làm cho thủng vỏ quả trứng rất nhiều, do mình khoan sâu quá thì sẽ dẫn đến lẹm vào cái phần bên trong ấy, rất là nhiều. Sau ngày làm quen rồi thì có cái gọi là kỹ thuật mình có thể nhận biết được là độ dày độ mỏng. Ví dụ như mình nghe tiếng mũi khoan mài vào vỏ quả trứng ấy, mũi khoan kêu cứ chầm ấy, thì mình biết là vỏ nó vẫn còn dày. Nếu như mà mình mà mài sâu thêm một chút ấy, thì là cái tiếng vỏ quả trứng nó bị kêu kiểu như rung rung lên ấy, thì mình biết là lúc đấy là vỏ quả trứng nó nứt, nó sắp bị bể rồi. A steady drill is crucial for an artisan during the engraving process. With such elaborate patterns, an unstable drill can cause the eggshell to crack or break. Drilling is a difficult but essential part of the eggshell engraving. However, the value of the eggshell also depends on the lights placed inside the shell. Light shines through the patterns of the eggs and reflects on the walls, creating subtle illuminations. Culture Mosaic is a weekly journal here on VTV International, looking to give you, our viewers, the latest scoop on the cultural scene here in Vietnam. Whether it be the diversity and richness of century-old heritage or the dynamic and exciting vibe of a modern Vietnam, we hope to bring you the many facets of the cultural as well as artistic soul here in the country. So don't go away, as we have many more news coming your way. Symphony, a Vietnamese ethnic music orchestra that includes 50 artisans, musicians, and composers from ethnic groups across Vietnam, made its debut at the Hanoi Opera House on December 12th. The concert, entitled Night of Indigenous Unconscious, entertained the audience with a unique performance using only traditional Vietnamese musical instruments. It took the team of Symphony Orchestra 2 years in order to prepare for this one-night-only concert. In this week's edition of On the Mic, our reporter talks with artist Nhật Lý, who is the founder of Symphony, in order to learn more about his journey with the special group. Chúng tôi rất là cần những cái người, các bạn trẻ biết chơi cái nhạc cụ, có cái thuật nắm vững được cái, không cần biết nốt nhạc, nhưng không cần phải học nhạc, không, cái đó không quan trọng, nhưng mà biết cái văn hóa âm nhạc của mình. This was a field trip of artist Nguyễn Nhật Lý, the man behind the Symphony Orchestra. The trip aimed to find ethnic artisans to join Symphony, a group that celebrates native Vietnamese music. To achieve this, Lý and his team travel across the country to understand the cultures of ethnic groups. An orchestra that connects different musical elements
while still maintaining the traditional characteristics of each ethnic group is what artist Nguyễn Nhất Lý wants to present through the symphony orchestra. Đầu tiên xin được cảm ơn nghệ sĩ Nhất Lý đã dành thời gian tham gia chương trình trò chuyện cùng nghệ sĩ tuần này. Thưa ông, sau những thành công của vở diễn xiếc Làng Tôi và Áo Ố Show thì khán giả lại một lần nữa rất hào hứng với một tác phẩm có sự tham gia của nghệ sĩ âm thanh Nhất Lý, đó là Đêm Vô Thức Bản Địa. Vậy thì chương trình lần này ông và ekip có điều gì đặc biệt muốn giới thiệu tới công chúng ạ? Câu chuyện của Đêm Vô Thức Bản Địa đấy, nó là câu chuyện xây dựng một cái dàn nhạc. Thì dàn nhạc nó cũng chưa hình thành và cũng chưa có những cái tác phẩm. Cái này là những cái thử nghiệm mà anh em cũng tìm cách là đều tạo ra một cái mô hình cho người ta hình dung được cái vấn đề nếu làm dàn nhạc thì nó sẽ như thế nào. Bởi vì nó không phải là cái mô hình có sẵn, thì chúng tôi vừa làm vừa tìm hiểu và vừa chỉnh sửa, vừa tìm cách để hoàn thiện nó. Từ xưa này người ta cũng khai thác cái chất liệu dân tộc, người ta cũng khai thác các cái văn hóa bản địa đấy, nhưng người ta chỉ khai thác từng mảng từng miếng, một nét giai điệu, một vài cái nhạc cụ trong cái tổng thể, một cái mô hình âm nhạc dàn nhạc có sẵn. Thì còn câu chuyện này thì hoàn toàn dùng những cái âm sắc bản địa để tạo ra một cái dàn nhạc. Để có đêm nhạc lần này thì bản thân nghệ sĩ Nhất Lý cùng với các cộng sự và ekip của mình thì đã đi đến rất là nhiều các khu vực vùng miền ở trên cả nước, như là miền núi phía Bắc hay là các cái buôn làng ở Tây Nguyên, để tìm được những nghệ nhân và những cái nhạc khí tiềm năng cho dàn nhạc của mình. Vậy thì ông có thể chia sẻ thêm về quá trình này ạ? Cái công việc mà tìm hiểu về âm nhạc dân tộc rồi tiến tới cụ thể hơn nữa là âm nhạc các dân tộc thiểu số ít người bản địa đấy, thì nó là cả một quá trình, nó cũng 10 năm rồi. Nhưng mà cái dự án thì nó mới hình thành 2 năm nay thôi. Cái khó khăn nhất của chúng tôi là đi tìm được những người nghệ nhân mà họ giữ được cái nguyên bản của các cái tộc người mà họ còn giữ lại được qua nhiều thế hệ, qua nhiều đời. Ví dụ có những khi mà chúng tôi đi thì gặp rất nhiều bạn trẻ, khi đến thì ôm đàn guitar xong hát những nhạc mới và nghĩ rằng đấy là cái mà để họ giới thiệu họ, để mà chúng tôi tìm người tham gia đấy. Thực ra chúng tôi tránh tất cả những cái điều đó, tránh những người mà hát đã được học hành hát theo cái cách mới. Chúng tôi tìm về những cái nguyên bản, những nguyên sơ thực sự nó giữ được cái giọng điệu, cái ngôn ngữ, cái hồn vía của các cái văn hóa tộc người đó, chứ nó chưa bị một cách đan xen, chưa bị một cái ảnh hưởng hoặc là ít bị những sự ảnh hưởng của những cái dòng văn hóa, những nền văn hóa, những ngôn ngữ văn hóa âm nhạc khác. Thì đấy là cái khó khăn lúc đầu cho chúng tôi đi tìm. Bởi vậy có những nghệ nhân ở đây có thể là không những là không biết nhạc đâu, mà không biết chữ luôn ấy, không biết viết, không biết đọc luôn ấy. Nhưng mà ngược lại cái giọng điệu của người ta khi người ta chơi nhạc đấy, thì nó là một cái thứ hồn vía, nó là một cái thứ giọng điệu nó đến từ gốc rễ ngày xưa và nó còn nguyên bản nhất. Thì chúng tôi tìm cái đó thì đương nhiên là rất khó khăn. Rồi sau đó có những người nhạc sĩ biết viết thì cũng phải nắm được văn hóa đó, biết ngôn ngữ đó, biết tính năng nhạc cụ đó. Và tính năng nhạc cụ đó bây giờ cũng phải hoàn thiện nó. Một mình thì nó hoàn thiện, nhưng mà chơi với cái khác thì nó gặp khó khăn. Rehearsal day for the symphony orchestra. Most of the artisans are Tày, Dao, Mông or Ede ethnic people. They've brought their identity of their traditional music to the group. Thay mặt cho dân tộc Thái chỉ có mỗi một mình tôi thôi. Vì tôi là ở nhà tôi hay hát các bài cổ truyền của hồi xưa ấy. Đi hát thì đi nhiều, nhưng mà đây là buổi trình diễn này là tổng hợp các dân tộc. Đây là lần đầu tiên. For professional composers and musicians, guiding ethnic artisans from different cultures to play in the same orchestra is a challenge. Khó khăn nhất việc đầu tiên là về cái tiếng nói. Cái tiếng kinh người ta rất là hạn hẹp, người ta chỉ có thể gọi là giao tiếp với mình thôi. Chứ còn những cái từ chuyên môn để mình dùng trong cái lúc mà dựng bài thì rất là khó khăn. Chúng tôi dùng cái phương pháp là tức là vẫn bản người ta đã thuộc sẵn, khi người ta đã đánh sẵn bao nhiêu năm trời rồi, thì dựa trên những lòng bản đó thì chúng tôi có thể dùng những phương pháp ví dụ như là sắp đặt hoặc là cắt ghép những mảnh nối. Mình là người truyền lửa, cái điều quan trọng nhất, chứ nó không còn cái quan trọng cái công việc là mình vẫy người ta vào đúng nhịp hay không, tại vì người ta không có biết cái chuyện đó và người ta không quan tâm cái chuyện đó. Mình là sự kết nối giữa các nghệ nhân ở 3 miền với nhau. Cái dự án này nó là một cái dự án dài hơi. Nhạc sĩ và nghệ sĩ của mình đã làm việc rất kỹ với các nghệ nhân. Thực chất là tôi cũng đã được học làm sao để đánh chiêng ED này và phải biết những cái làn điệu đấy. Sau đó sử dụng những cái đấy chúng tôi chỉ sắp đặt ở những vị trí khác thôi. Dàn
Giàn nhạc symphony là một phần trong dự án Si Sao có sự tham gia của âm nhạc bản địa các nước trong khu vực Đông Nam Á. Vậy thì ông có thể chia sẻ là từ đâu mà ông lại có quyết định khởi xướng nên dự án này ạ? Ở Việt Nam trước đây thì khi mà làm âm nhạc đấy, người ta khó tưởng tượng rằng có thể là chỉ dùng tất cả những cái nhạc khí bản địa mà tạo ra một cái thứ âm nhạc nào đó dễ nghe, dễ thưởng thức, để tìm cách làm sao mà tìm ra những cái mô hình, những cái cách tổ chức âm nhạc có hiệu quả, hấp dẫn với cái đời sống ngày hôm nay, để cho người ta có thể thưởng thức, chứ không chỉ đơn giản là bảo tồn đâu. Nó có hiện diện trong đời sống và nó có một cái nhu cầu về thưởng thức đấy. Và ngày hôm nay đấy, sau 10 năm đấy, thì cái mô hình dàn nhạc symphony đấy của dự án Si Sao đấy, nó chừng mực nào đó nó trả lời cho cái điều này, tức là một câu trả lời cho vấn đề chọn lựa một cái thẩm mỹ, một cái chọn lựa một cái ngôn ngữ âm nhạc. Thì cái vấn đề mà tại sao lại Đông Nam Á là nó rất đặc biệt, bởi vì đối với tôi á, Đông Nam Á thì có một cái bản sắc rất rõ ràng, khác biệt với những vùng khác. Các nhạc cụ, các nhạc khí của người Đông Nam Á đều được làm từ tre, nứa và đồng thau, và hai cái chất liệu này đấy ở các châu lục khác người ta không sử dụng, nó làm nhạc cụ rất ít. Thế thì trong vấn đề âm nhạc đấy, tất cả các nhạc cụ làm bằng tre, nứa và đồng, nó có âm chất, âm sắc rất đặc biệt, và đấy đối với tôi đấy là cái nền tảng của bản sắc văn hóa âm nhạc của Đông Nam Á, chứ không phải của riêng Việt Nam. Và đấy là nền tảng để xây dựng cái dàn nhạc symphony, một cái dàn nhạc thực sự nó có thể đại diện cho một cái màu sắc của văn hóa bản địa Đông Nam Á. After 2 years of preparing and 1 month of rehearsing, more than 50 artists from the Symphony Orchestra made their debut in Hanoi on December 12th with the show Night of Indigenous Unconscious. The combination of traditional instruments like jaw harps, leaf flutes, baranung drums, and powerful singing greatly impresses the audience. More than 500 people were entertained by the show, the first time an orchestra has performed using only traditional instruments. It was amazing. It's an incredible culture. I've never seen instruments like I heard and saw this evening. Truly fascinating. But when I saw the word symphony and the description in the brochure, it talked about a symphony orchestra. So the acting and the dancing was a surprise actually. It's not what you expect in Western cultures from a symphony orchestra. Âm nhạc dân gian của chúng ta rất là phong phú và chúng ta vô cùng tự hào về âm nhạc dân gian của Việt Nam. Chúng ta những nghệ sĩ biểu diễn quả thực là họ mang hơi thở của cuộc sống và lên trên sân khấu. Dự án thì sẽ có những cái kế hoạch như thế nào để có thể bảo tồn được âm nhạc truyền thống, âm nhạc dân gian của chúng ta, khi mà những nghệ nhân của chúng ta tham gia trong dàn nhạc symphony thì đa phần đều đã là cao tuổi. Thế hệ trẻ bây giờ đấy có thể họ rất nhanh nhạy, nhưng mà họ lại không được giữ được cái đúng giọng điệu và không giữ được những cái lòng bản của các cái văn hóa bản địa ngày xưa. Thì các cụ thì còn sót lại một vài người nghệ nhân, người ta giữ được cái lòng bản, người ta giữ được cái giọng điệu đó, thì người ta lại không có một tiếp cận nhanh nhạy trong vấn đề tổ chức một cái dàn nhạc. Người ta không biết nghe người khác, khi chơi cùng với nhau làm sao kết hợp với nhau, người ta rất là khó khăn. Thế thì phải có một cái quá trình, trước tiên là phải kết hợp những cái người nghệ nhân đó, họ giữ được giọng điệu lòng bản đó với những người trẻ, họ tiếp cận với nhau, chính người trẻ học người già, thì cái này nó phải quá trình. Hiện ra là chúng tôi đã có cả mời những người lớn tuổi, những người trẻ tuổi, nhưng đương nhiên là cái việc này không thể làm bằng ngày một ngày hai. Câu hỏi cuối cùng, không biết là nghệ sĩ có thể chia sẻ thêm về những kế hoạch cũng như là dự án trong tương lai của mình được không ạ? Cái dự án được viết ra với bước đầu là 3 năm, nhưng thực chất cái dự án này sẽ kéo dài nhiều năm hơn thế. Nhưng cái bước đầu tiên là 3 năm. Theo lịch trình ấy, thì là mỗi 3 tháng thì sẽ mời nghệ nhân và tổ chức một cái buổi làm việc khoảng 1 tháng, và sẽ mời từng 2 nước của Đông Nam Á một. Một lần nữa thì xin được cảm ơn nghệ sĩ Nhất Lý đã dành thời gian cho chương trình, và hy vọng rằng khán giả sẽ sớm được gặp lại ông trong những chương trình đặc sắc hơn nữa trong thời gian tới.
You may have seen magicians performing with cards. They juggled and shuffled, playing cards as parts of sleight of hand tricks. But do you know that playing cards has flourished and grown to be a young, interesting, expressive, and unique art form all in itself? It's called cardistry. Now, if you've never heard of cardistry, take heart because the Vietnamese cardist will leave your jaws dropping. Cardistry is a portmanteau of card and artistry. The hands are used to make cuts, fans, patterns, and sequences with playing cards. Various arm spreads, shuffles, and springs are techniques to do this. The goal is to create captivating motion and beautiful displays. Bình thường mình nghe nhạc bằng tai, nhạc là để dành cho tai cảm thụ ấy. Thì mình nghĩ đây là cách mà tay làm ra các thứ tạo hình để cho mắt cảm thụ. Để cách giải thích hình tượng là dễ dàng nhất. The effects are limited only by the type of cards used and the performer's skill and imagination. The performance is neither an illusion nor magic. Rather, it is more like juggling, mime, or similar entertainment. Nguyễn Hoàng Duy, the 2016 Cardistry World Champion, is best known for the title Spin God, created several dizzy spin moves. Hầu như mọi người biết đến mình thì đều thông qua cái Mocking God. Khi mình bắt đầu chơi cái bộ môn này ấy, thì mình vào thì mình thấy là tất cả mọi người đều kiểu chỉ sử dụng các cái kỹ thuật về kiểu cầm ở cạnh bài ấy. Kiểu nó tức là nhìn nó cũng rất là khó rồi, nhưng mà khi mình vào thì mình thấy khai thác được thấy là rất ít người sử dụng cái góc bài ấy. Thì là mình vào và mình tức là mình sáng tạo và mình gọi là mình khai thác ở cái góc bài đấy và mình rất là thành công đấy. Cái concept của mình lúc đầu rất cơ bản là mình chỉ làm gấp đôi mọi thứ, tất cả mọi thứ gấp đôi lên thôi. Mà như là one hand cut nhá, thì là họ làm một tay, ví dụ như họ chỉ làm được một tay thôi. Tức là lúc mình vào ấy, họ chỉ làm được một cái này thôi. Thì mình nghĩ ra là bây giờ mình làm được hai cái cùng lúc đi, thì mình làm ra cái này. Mình chưa đặt tên cho nó, thì mình chỉ đăng lên mạng thôi, thì là mọi người thấy hay và mọi người tự đặt tên cho nó là cái Mocking God kia. Cardistry is a fun and cheap hobby, and one that exists almost only online. Vietnamese cardists have gathered together to bring their minds and creation to the worldwide community through performance and tutorial videos. Together, they are the Z Cardistry team. Mình thấy ở Việt Nam thì cũng chưa có nhóm nào mà thực sự là mạnh, mà thực sự là làm gì đấy nổi trội mà đến được tầm thế giới. Thì mình cũng muốn làm một số dự án các thứ, thì muốn là sáng tạo ra nhiều move mới hơn, rồi làm video các kiểu. Thì có một nhóm như thế kiểu dễ đưa ra cộng đồng thế giới hơn. Mọi người thì có một video là tên là Inspiration, thì video đấy được đề cử làm giải video của năm ở CardistryCon năm vừa rồi. These youngsters hope to make a living from the art while bringing Vietnamese cardistry to the global stage.
And that has also wrapped up our edition of Culture Mosaic for this week. If you would like to provide any feedback or comment on anything you've seen here on our show, please feel free to write to us at vtvinternational@vtv.vn and make sure to include both your name and address. You can also log on to our website at vtv4.vn or our YouTube channel at vtv4go for more up-to-date news. Thank you very much for tuning in, and until next time here on Culture Mosaic.